Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 201 Đấu La Lạnh Lục là hình ảnh Đường Tam vẫn đang cố gắng rút ra tam xoa kích. Diễn biến phim có vẻ hơi chậm hơn so với suy đoán của mình. Quá trình rút ra vũ khí của thần kéo dài lên đến 3 tập và chắc chắn trong tập này, Đường Tam sẽ hoàn thành đệ thất khảo của mình. Hoa văn trên tam xoa kích vẫn không ngừng phát ra ánh sáng, quang mang tỏa ra xung quanh bao trùm hết Hải Thần Điện vốn đen kịt, tựa hồ bị kim quang rọi khắp, mặt Đường Tam đã trở nên khó coi. Lúc này hắn tập trung tinh thần lực hét lên một tiếng thật lớn, dùng hết sức kéo kiện thần khí kia lên. Trên cơ thể hằn lên những sợi tơ máu, nương theo đó tam xoa kích không ngừng hút lấy máu của hắn mà thôn phệ. Kiện thần khí kia màu vàng cũng dần dần chuyển sang ánh đỏ. Đường Tam mất quá nhiều máu, cơ thể đã rơi vào trạng thái bạo liệt. Thanh vũ khí kia đã phát huy ra sức nặng 10.800.000 cân của nó. Thoạt nhìn thì Đường Tam có vẻ như rút nó lên bằng hai tay, nhưng sự thật kiện thần khí kia sừng sững như một ngọn núi lửa. Sức nặng cùng nhiệt độ nóng không ngừng tỏa ra, buộc Đường Tam phải sử dụng lực toàn thân mới kéo nó lên được. Hồn lực tiêu hao nhanh đến chóng mặt. Chữ Vinh Vinh và Tiểu Vũ phía dưới cũng không dễ dàng hơn. Công chúa Thất Bảo Lưu Ly Tông vì dốc toàn lực tăng phúc cho Đường Tam, mà lúc này mặt cũng trở nên vặn vẹo méo mó, gương mặt Tiểu Vũ tràn ngập lo lắng. Nàng lúc này chính là nhìn thấy hắn khổ sở mà lực bất tòng tâm, giá như bản thân có thể phụ trợ cho hắn được như Vinh Vinh thì tốt biết mấy. Sau khi phát hiện ra mấu chốt, Đường Tam liền rót liên tục Hải Thần Chi Quang trên lạc ấn tam xoa kích vào kiện thần khí kia, tựa hồ có tác dụng. Hắn ngửa mặt lên trời thét lên một tiếng, rồi từ từ kéo tam xoa kích ra khỏi mặt đất. Khi thanh kích được rút lên, một luồng sóng xung kích tỏa ra năng lượng vô cùng mạnh mẽ, phóng lên nóc Hải Thần Điện, xuyên qua đó phụt thẳng lên trời, tạo ra một vòng xoáy lớn rung động cả Hải Thần Sơn. 7 vị thất thánh thủ hộ giả ở ngoài lúc này nhìn thấy dị tượng, đồng loạt quỳ xuống, hướng về phía Hải Thần Điện cung kính tuyệt đối. Đường Tam đã thành công rút ra vũ khí của thần, được nó thừa nhận năng lực của bản thân, hiện tại cũng coi như là bán thần. Lúc này thân ảnh Đường Tam xuất hiện giữa không trung, sau đó là hư ảnh khổng lồ, trong tay cầm tam xoa kích, toàn thân tỏa ra khí chất uy nghiêm cao quý. Ba Thái Tây cũng cung kính quỳ gối một lòng sùng bái. Khắp mọi nơi trên Hải Thần Đảo lúc này, cư dân, hải hồn sư đồng loạt hướng phía điện trung tâm, nơi hư ảnh kia hiện lên quỳ xuống lễ bái. Tiểu Bạch cùng hết thảy hải hồn thú cũng ngoi lên mặt nước cung kính cúi đầu. Ngay cả Thâm Hải Ma Kình Vương sắp sửa hóa long cũng kinh hãi mở độc nhãn thật lớn ra, trong ánh mắt lưu lộ sự kinh hãi và không cam lòng. Được thừa nhận quang mang tín ngưỡng, ảo ảnh cự đại của hải thần giữa không trung dần dần khởi lên thật rõ ràng như một khối thực chất. Đến Mục Bạch 5 người đột nhiên giật mình phát hiện, khuôn mặt của hải thần ẩn tàng trong kim sắc khải giáp rất đỗi quen thuộc. Tiểu Tam, đó là Tiểu Tam, không sai, khuôn mặt nọ rõ ràng là giống Đường Tam ý đúc, chỉ bất quá thần sắc lại là uy nghiêm, thần thánh bất khả xâm phạm. Đám người Sử Lai Khắc ở dưới chân điện thấy Đường Tam liền hô lên sung sướng, cũng vì hắn hoàn thành khảo hạch mà vui lây. Bên trong Hải Thần Điện, nơi Hải Thần Đài, Đường Tam tay phải đã giương cao, toàn thân dài 1 trượng 2 có thừa, chính là Hải Thần tam xoa kích long lánh kim quang vô hạn, nằm trong lòng bàn tay phải của hắn. Quang mang kim sắc từ mi tâm hắn phát ra một quầng sáng. Cùng lúc đó, trên trán Tiểu Vũ và chữ Vinh Vinh ở dưới đài cũng tự xuất hiện tương tự, dĩ nhiên là được Hải Thần khen thưởng. Tiểu Vũ vẫn như cũ nhận được phần thưởng chồng chất, so với chữ Vinh Vinh hoàn toàn bất đồng. Vì đây là khảo cuối cùng của nàng, nên lời nhắc cũng đặc biệt dài hơn. Đỉnh cấp thất khảo, đệ thất khảo hoàn thành, bằng vào năng lực phụ trợ ưu tú, trợ giúp đồng bạn mỗi người một cửa ải khó, thể hiện thiên phú kinh nhân cùng năng lực tăng phúc cực kỳ xuất sắc. Thất khảo toàn bộ thông qua, thu được quyền hạn là Hải Thần Đảo Hồng cấp, hưởng đệ nhị tế tự quyền uy, khen thưởng hồn lực 3 cấp, toàn bộ tu vi hồn hoàn tăng lên 5.000 năm. Bởi vì hoàn thành khảo hạch sau khi cấp bậc đạt tới bình cảnh, nên đặc biệt khen thưởng thêm, thần ban cho một cái hồn hoàn. Thông qua đỉnh cấp thất khảo, khen thưởng, thần ban cho một cái hồn hoàn nữa. Vinh Vinh lúc này vô cùng vui sướng, sự phân bố hồn hoàn lúc này cũng là vô cùng khủng bố, thậm chí còn biến thái hơn cả Ba Thái Tây. Cũng trong lúc này trên đại lục tại Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhận Tuyết sau một hồi đấu tranh gay gắt cuối cùng cũng chống lại được tâm ma của mình và rút ra thành công Thiên Sứ Thanh Kiếm. Nàng cũng đồng thời hoàn thành đệ thất khảo của mình. Đến đây thì hết tập 201 Đấu La Lạnh Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.